Chào các bác nhé, chào mọi người đã xem kênh nhé. Hôm nay thì mình không sửa chữa cái gì cả, nhưng mà mình xin chia sẻ với mọi người mà cách nhận biết được cái vi xử lý của cái loài cơm Juji Juicy, những con tách đường này, những con voi khủng long này. Nói chung là những cái dòng Juji Juicy mà có mặt khiển trên nhé. Các bạn mà có cắm nhầm 220 ấy, mà nó dùng cái bo kết nối này ở giữa nhé, thì mình xin chia sẻ với các bạn một cái cách mình đo mình sẽ biết là nó có vi xử lý nó còn hay mất để mà sửa chữa, hoặc là khách hàng có đồng hồ mà đo gửi đi sửa chữa để tránh cái tình trạng là gửi đến mình hoặc là gửi đến bất cứ cái thợ nào khác nhé, là nó chết vi xử lý rồi nó mất công mất việc mà nhiều khi mất tiền gửi đi nhá. Như con này những con mà cắm nhầm xong màn hình còn bấm chữ hiển thị đây nhá, thì xác suất là sửa được sẽ cao hơn nhá, cao hơn nhưng chưa chắc là đã còn sống nha các bác nhá. Chập vi xử lý thì nó có rất là nhiều kiểu. Cái dòng này là mặt lồi lên này, và những cái dòng mặt bằng thì cắm nó rất dễ chết vi xử lý. Có những dòng như voi khủng long thì xác suất cắm vào điện 220 thì sửa thì là không có, cắm là sẽ chết vi xử lý. Thì cách nhận biết đo làm sao để cho nó nhanh gọn nhất với những người mà không có chuyên môn về điện tử thì các bác đo cho em hai cái viên pin này nó còn 3V hay không. Còn 3V thì nếu mà còn 3V mình cắm cái socket lên khiển này và màn hình nó lên đấy, màn hình nó lên hết tất cả cái ký tự ở đây chỉ trên này thì khả năng còn cứu được nha. Còn đến khi mà pin này mà mình đã thay hoặc là mình đo nó có 3V rồi, 3V2 3V ấy, thì mà nó không lên này thì xác suất là chết là 99,99% này. Đấy là cách mình không có dụng cụ đo nhá, thì mình kiểm tra một cách thay pin. Và khi mà có nhỡ có hết pin mà không có pin thay ấy, thì mình có một cái cách nữa là đo. Trên mạch này nó sẽ có những cái điện áp như là VCC này, VSS này, VDD này, là ba cái đường chủ đạo thay bằng cái điện áp như là ACDS này, điện áp cấp cho vi xử lý, và điện áp cấp cho những cái đường nào nữa mình cũng không quan trọng, nhưng là có ba cái đường đấy, chỉ cần chập một trong ba đường đấy là bỏ nhé các bạn nhé. Tại sao mình nói bỏ? Vì khi mà đã chập như thế thì khiển này các bạn không cần tháo nữa, tháo nó rất mất thời gian, tự nhiên tháo một đống ốc ra, tháo cái mặt này không hẳn hoi là còn vỡ mặt chứ, vỡ cái mặt này, dẫn đến những cái nhiều khi rõ ràng nó chết mà các bạn phải đền cho khách hàng. Thì nhiều khi nhận là trong tình trạng cái mặt này nó không vỡ, nhưng mà mình tháo ra mình nó bị vỡ, mà trong khi cái khiển này nó đã chết rồi. Đó, nhiều khi nó rất là buồn như thế các bạn nhé. Cái này nó có thể là chỉ những anh em thợ, những người thợ thì mới biết những cái này để đo thôi. Còn thực chất nhiều bác không làm chuyên sâu, khi cũng không để ý để đo những cái mức điện áp này đâu. Đây mình trên mạch này các bạn nhìn này, đấy có VCC nhá, đây VCC đây, VS đây và VDD đây nhá. Với những cái mạch như này, mạch này thì nó không có cái ký hiệu là GND ở đây nhá. Còn một số cái mạch kết nối này các bạn sẽ tìm được cái chân GND. Đây, trên đây thì không có cái điểm GND đâu. Mà khi mà mình đo nhá, thường là cái chân pin, chân mát của pin
sẽ là chân GND của mạch. Đây mình sẽ để thằng đo thông mạch này. Đó. Mình sẽ đo cái chân mát của pin nhá. Đây chân mát pin này. Đó, đo mấy cái điểm này mình làm quen, mình biết là cái ở trên cái mạch này là chân GND. Đó. Đó, đo thông này, các bạn nghe thấy tiếng chuông kêu nhá. Vậy thì khi đó mình sẽ đo với chân GND đó với các chân VCC, VSS, VDD, xem chân nào chập. Nếu các bạn chỉ cần đo nó chập trong các chân còn lại thì cái khiển này dù có lên màn hình thì các bạn không cứu đâu, tại vì nó chập rất là sâu rồi, chập ngay bên trong con chip rồi. Đấy là cái quá trình mình sửa rất là nhiều, mình tích lũy thôi. Nên các bạn mới bảo chập như thế, chập ở trên khiển thì mình tháo khiển ra mình sửa được mà. Nhưng mà thực tế thì mình kiểm tra thì nó sẽ đi thông thẳng vi xử lý đấy. Đây các bạn đo nhá. Cái chân mát của pin này, đo mấy chân VCC này, không thấy thông nha các bạn nhé. Một số trường hợp thì nó sẽ ở tình trạng bị lặng, chết lặng ở đường VCC này, nó sẽ kêu như kiểu mình đặt hai kim này với nhau này. Còn một số tình trạng khác thì khi mình đo với VCC ấy, thì nó sẽ lên nội trở nó khoảng 100-200 gì đấy thì là vẫn chết nhá. Mình đã vừa đo VCC này với điểm VDD này, VDD các bạn đo VDD này, mình đo chân mát VDD này, đấy, 5 ohm này các bạn này, đó, đấy, 5 ohm thông luôn. Liệu nó còn thông với VSS không? Các bạn đo này, chân mát này, đó, VSS này, VSS nó thông còn có 1 ohm này, còn dưới 1 ohm luôn, 0,5 ohm này, đấy. Thế là mình kết luận là con vi xử lý này chết. Mình không phải tháo ra mất công, tháo ra rất là nhiều ốc, mất công tháo lựa ơi là lựa để tháo cái màn hình này. Nhiều bác em đã gặp rồi. Trong khi con này nó chết khiển mà lựa tháo ra thì nó lại vỡ mất cái mặt này. Sau gặp phải nhiều bác khách khó khăn thì họ bảo của ta vẫn khi gửi nó vẫn còn sống, bây giờ mày phải đền cho ta. Nhiều khi là rất là khó nha các bạn nhé. Còn khi mình không có đo này thì các bạn muốn cắm vào để test cho nó ấy, thì các bạn lấy một cái bo sống. Nhưng mà bo sống đối với trường hợp như mình đây, mình có bo sống này, bo sống thì mình cắm vào. Thì thực ra mình đo như thế này là mình đã kết luận rồi này, chứ chả cần là mình phải lấy bo sống ra làm gì đâu. Cắm bo sống vào thì nó sẽ ăn công suất nó tận 10 mấy W này. Nó sẽ bóng đèn chống chập nó sẽ sáng ấy. Vì nó chập nguồn rồi. Nên là nhiều cái mình các bạn chú ý nhé. Đây là mà cái mạch của thợ trước họ đã sửa. Mình cũng không rõ là như nào, nhưng mà trước đấy thì mình có hỏi bác khách thì cái màn hình này vẫn còn lên. Và cái mạch này thì đã sửa. Các bạn nhìn sửa thì các bác nhìn nhá. Đây là mạch khi mà bác đấy sửa này, lúc mình tháo ra mình thấy hơi lạ, vì con này là một con chở 30 ohm 3W mà lại thay bằng một con cầu chỉ. Đó. Nếu mà nó chết như này thì nó cũng rất là bình thường. Mình không nghĩ là nó chết nặng đâu. Hai con diode này khả năng nó cũng chết này. Mai đã thay bằng hai con diode dán này, đường mạch đất này, câu cầu chì này. Nhưng mà có một cái điểm là khoan cái con ZR đây lỗ này, thì khoan cái lỗ đây, câu con ZR vào đây.
Mình không rõ là học thầy nào mà này xui bạn là bác thợ này thay cái con chở mồi, con chở cầu chì, cái chở hạn dòng cho cái khối nguồn này bằng con cầu chì. Đây là cái mạch thực tế là các bác nhìn này. Đấy, mạch thực tế đấy, mạch zin đấy. Đây, để cho các bác nhìn này. 30 ohm 5W này, 5% này, 3W này. Đó, mạch thực tế nó như này. Nhiều cái thì mình không biết thì tốt nhất là mình theo quan điểm của mình là không nên sáng tạo đâu ạ. Mình cứ làm theo nhà sản xuất đi. Còn mà mình ở cái trình độ cao rồi thì mình khi mà cắm nhầm rồi mình muốn sửa nó sống rồi ấy, thì mình muốn độ lại cái mạch để làm sao khi cắm nhầm ấy, cắm nhầm nó sẽ đứt đường mạch. Nhưng mà với những cái dòng này mà các bạn độ cái kiểu này thì em thấy nó cũng không ổn đâu. Ai lại đi độ cái con tụ bảo vệ lại câu vào cái chân của nguồn 150V, bỏ cái chỗ này đi. Mà mạch của khách thì cũng có mạch chống cắm nhầm này đấy, mình không hiểu luôn. Thế nha, các bác có thể tham khảo nha. Còn mình không biết cái điểm GND ở trên cái mạch này á, thì các bạn cắm cái cáp ở đây này, cắm ở cáp trên cái bo công suất này vào cái bo này, kết nối này, thì mình đo giữa cái chân GND ở cái con tụ này vào một cái chân socket này, chân nào là chân thông với cái chân tụ này, chân GND của tụ này là cái chân GND của khối mạch ở trên bo công suất nhá, để mình đo kiểm làm sao cho mình không phải mất công đi tháo nhá. Tại vì mình kênh này của mình thấy cũng rất là nhiều bác thợ cũng có đăng ký kênh, nên là mình cũng chia sẻ luôn để các bác làm khi gặp phải những cái dòng lồi như này thì mình không mất thời gian và không mất công gửi đi sửa với những cái lồi nó đã chết nhá. Thì nó mất chi phí gửi đi gửi về mà không giải quyết được cái vấn đề gì. Còn không thì các bác cứ đo GND cho em, GND với các đường VSS, VDD đấy. Cái này như cái này nó thông cả hai đường này các bạn ạ, thông cả cái đường VDD, cái là VDD VSS này, nó xông là nó chết cái đường mạch ACDS nên vi xử lý đấy. Đấy là những cái chia sẻ của em về cái lồi cơm này khi cắm nhầm nhá, mình đỡ mất thời gian. Tại sao mà khi các bác sửa gửi cho em là thợ chuyên ấy thì em kiểm tra rất là nhanh, nhiều cái em kiểm tra rất là nhanh để biết làm sao nó chết rồi, nó chết ở cái mức đấy mình sửa được không. Mà nhiều khi gửi qua nhé, gửi như những bác mà không chuyên như cái mạch này thì bác này phải đi sửa cái này rất mất thời gian. Như em thì em chỉ cần tháo cái hông đằng sau, tháo cái nắp hông này đằng sau ra này, em lôi cái cặp cái bo trung gian ở giữa ra và em đo thôi. Em đo này em biết là lồi của các bác có sửa được hay không. Nó sẽ rút ngắn được rút nhiều thời gian. Cái công tháo cái lắp này thì nó chưa đến 1 phút, mà đo thì thực ra nó cũng chưa đến 1 phút đâu. Nếu mà nhanh thì làm thao tác nhanh thì có khi tầm cho hẳn 1 phút là em sẽ kết luận được con này của bác chết vì xử lý sửa được hay không. Đấy nhá. Video em xin kết thúc tại đây. Các bác thấy video hữu ích thì nhớ like và đăng ký kênh cho em nhé, ủng hộ cho em. Mong rằng là những cái chia sẻ này
nhiều bác trong ngành sẽ không thích, nhưng mà cái này thì em thấy là cũng lên chia sẻ để cho không những các bác thợ và các bác khách có thể tự kiểm tra và check trước khi gửi đi sửa nhé. Cảm ơn các bác đã xem nhé. Nhớ like đăng ký kênh cho em nha. Chào các bác nhé.